nhân thể bùng phát lên mà thôi. Cũng vì ảnh hưởng của tăng đường huyết do bệnh nhân tiểu đường và nhiều yếu tố khác nên người bệnh rất dễ bị cảm cúm, viêm nhiễm vết thương, vết mổ khó lành hoặc chậm lành. Đôi khi sau khi mổ còn để lại ống chân đáy, làm giảm sức đề kháng đối với cảm nhiễm của người bệnh, rất dễ bị biến chứng hệ thống tiết niệu. Sau khi mổ xuất hiện viêm tĩnh mạch chi dưới. 237. Trước ca phẫu thuật cho bệnh nhân tiểu đường cần chuẩn bị những gì? Bệnh nhân tiểu đường mắc những bệnh khác cần phải mổ, thì nên vào viện sớm trước khi mổ để tiến hành chữa trị và kiểm tra cần thiết bao gồm xác định hàm lượng đường trong nước tiểu, hàm lượng đường trong máu, kali trong máu, natri trong máu, clo trong máu, canxi trong máu, nitơ trong huyết niệu tố, anhydride trong máu và cơ. Đối với bệnh nhân trung niên và cao tuổi nên kiểm tra điện tâm đồ. Đáy mắt và các hạng mục kiểm tra có liên quan đến đại phẫu thuật. Nhìn chung, đường huyết khi bụng đói ở mức 8,3 mmol trên lít, tức 150 mg% trở xuống. Đường niệu trong vòng 24 giờ thấp dưới 10 g và không có triệu chứng nhiễm toan ceton thì có thể tiến hành phẫu thuật. Đối với bệnh nhân từ trước vẫn uống thuốc hạ đường huyết thì trước khi mổ một ngày hãy chuyển sang dùng insulin để tiện việc điều tiết liều lượng. 238. Khi mổ cho bệnh nhân tiểu đường cần chú ý những vấn đề gì? Kho sách nói.com.vn mời các bạn theo dõi những vấn đề cần chú ý khi mổ cho bệnh nhân tiểu đường. 1. Cần sử dụng insulin để khống chế đường huyết, làm cho đường huyết nhanh chóng được kiểm soát, đồng thời tích cực làm các công tác chuẩn bị trước khi mổ. Trong ca mổ và sau ca mổ, yêu cầu sử dụng insulin phổ thông để khống chế đường huyết và đề phòng xảy ra nhiễm toan ceton. 2. Phải cung cấp đầy đủ carbon hydrate để phòng ngừa triệu chứng ketonuria và protein bị phân giải quá nhiều. 2 đến 3 ngày trước khi mổ mỗi ngày cấp 250 g đường trở lên để glucogen gan được dự trữ đầy đủ. 3. Đối với bệnh nhân trước khi mổ đã sử dụng insulin phổ thông, insulin hiệu lực dài hạn và uống thuốc hạ đường huyết, thì nhất loạt chuyển sang dùng insulin phổ thông chữa trị, vì insulin phổ thông gây tác dụng mau lẹ, hiệu quả khống chế đường huyết tốt, liều lượng để điều chỉnh. Nói chung nếu dùng D860, tức tobutamin, mức mỗi ngày 1,5 g thì có thể đổi thành 15 đơn vị insulin phổ thông. Nếu đang dùng chantanbin, viết tắt là DBI, mức mỗi ngày là 15 đến 100 mg thì có thể đổi thành 15 đơn vị insulin phổ thông. Đang sử dụng Duchantan, mức mỗi ngày là 15 g thì có thể đổi thành 15 đơn vị insulin phổ thông. Đang dùng Chlorosul Soprobiluria, mức mỗi ngày 250 mg thì có thể đổi thành 25 đơn vị insulin phổ thông. Tỷ lệ giữa đường gluco và insulin trong ca mổ là 2,5 trừ cho 6/1. Trên đây chỉ là tính toán sơ bộ, khi vận dụng cụ thể trong lâm sàng còn phải căn cứ vào sự thay đổi của loại bệnh tiểu đường và thủ thể đối với độ nhạy cảm của insulin, đồng thời tham khảo liều lượng đã sử dụng trong những đợt chữa trị trước đó, cũng như tình hình xác định đường huyết để điều chỉnh gia giảm. Nói chung, nên tiến hành xác định đường niệu, đường huyết ceton trong nước tiểu trong vòng 4 đến 6 giờ để điều chỉnh liều lượng insulin. Ví dụ đường niệu là 3 dấu cộng hoặc 4 dấu cộng, thì còn có thể tiêm bổ sung dưới da 4 đến 6 đơn vị insulin để duy trì đường niệu ở mức 0 dấu cộng, 1 dấu cộng hoặc 2 dấu cộng và duy trì đường huyết ở mức 5,55 đến 13 mmol trên lít, tức 100 đến 250 mg%. Sau ca mổ khi hồi phục, chế độ ăn uống thì trở lại phương án trị bệnh đái đường như cũ nhưng vẫn thường xuyên đo kiểm tra đường niệu và đường huyết. 4. Do thể chất của người bệnh tiểu đường nói chung là yếu, sức đề kháng bệnh tật kém nên rất dễ bị cảm nhiễm, nên khi mổ cần thực hiện nghiêm ngặt các thao tác vô trùng và cho dùng loại kháng sinh hiệu quả nhất để đề phòng cảm nhiễm. 239. Điều chỉnh ăn uống cho bệnh nhân tiểu đường trước và sau ca mổ như thế nào? Chế độ ăn uống mang mục đích chữa trị cho bệnh nhân tiểu đường trước khi mổ thì có thể bố trí theo nguyên tắc chung. Về chữa trị tiểu đường, ngoài cho ăn uống hợp lý với phương án điều trị tiểu đường thì nên tăng cường insulin để nhanh chóng khống chế bệnh tật, giúp cho bệnh nhân vượt qua ca mổ một cách thuận lợi. Trước khi mổ nên khống chế đường huyết ở mức 7,84 mmol trên lít, tức 140 mg% trở xuống. Đường niệu trong vòng 24 giờ không quá 10 g, đó là tiền đề để bệnh nhân vượt qua ca mổ một cách an toàn. Với các ca đại phẫu thuật thì trong và sau khi mổ phải kiêng ăn và phải cung cấp đủ nhiệt lượng. Trước khi mổ phải truyền bổ sung dinh dưỡng qua tĩnh mạch gồm đường gluco cộng cho insulin liều lượng chung là mỗi ngày 150 đến 250 g. Tỷ lệ pha trộn thông thường là 500 ml dung dịch đường gluco 5%, pha thêm 5 đơn vị insulin phổ thông. Cần chú ý, dung dịch gluco insulin phải được truyền vào qua lối thông tĩnh mạch riêng,
không thể bị gián đoạn do việc truyền máu hoặc truyền các dung dịch khác. Thời gian cắm ăn và truyền dịch kéo dài từ 48 giờ trở lên. Cần chú ý bổ sung chất điện giải và amino acid, đề phòng rối loạn chất điện giải và protein bị phân giải quá nhiều. Sau phẫu thuật nên động viên người bệnh cố gắng tự mình ăn uống, lúc đầu thì ăn canh thịt, nước quả, trứng và các loại chất bổ dạng lỏng khác. Sau mổ 4 đến 6 ngày, có thể trở lại chế độ ăn uống bình thường, lúc này có thể ngừng truyền dịch đường glucose và insulin, khôi phục lại chế độ ăn uống và thuốc hạ đường như trước khi mổ. 240. Chữa đẻ gây ảnh hưởng ra sao đối với bệnh tiểu đường? Thời gian mang thai sinh đẻ gây ra hàng loạt biến đổi sinh lý đối với cơ thể ba mẹ và thai nhi. Nếu bà mẹ mắc bệnh tiểu đường thì cũng gây ra một số ảnh hưởng đối với bệnh tình. Nói chung là giai đoạn mang thai, bệnh tiểu đường sẽ tăng nặng thêm, tồn tại một số mối nguy hiểm khi bệnh nhân tiểu đường chữa đẻ. Nói một cách khái quát gồm mấy vấn đề sau đây. 1. Trong giai đoạn đầu và giai đoạn giữa, thời gian mang thai bản thân người mẹ cần tiêu hao đường glucose, cần phải cung ứng cho thai nhi nguồn năng lượng để trưởng thành. Do vậy, trong giai đoạn đầu mang thai, hàm lượng đường trong máu người mẹ giảm thấp hơn khi không mang thai. Nên thường xuyên có cảm giác háo đói, ví dụ nhịn ăn 48 giờ thì đường huyết sẽ hạ xuống dưới 2,2 mmol trên lít, tức 40 mg%, còn các ion fatty acid trong máu sẽ tăng thêm, thậm chí có thể xuất hiện ketone body. Thời kỳ đầu và thời kỳ giữa mang thai, lượng dùng insulin giảm bớt, đại thể có thể giảm 1/3 so với trước khi mang thai. Vào thời kỳ cuối mang thai, cả bà mẹ và thai nhi đều tiết ra hormone kháng insulin, ví dụ như somatropin, tuyến vú, estrogen tuyến vú, lutein, cortisol đều tăng, làm cho hàm lượng dùng insulin cũng tăng cao. Ở giai đoạn cuối mang thai, thì lượng dùng insulin so với trước khi mang thai tăng khoảng 2/3. 2. Thời gian mang thai do các phản ứng thai nghén như nôn mửa, chán ăn và tâm trạng căng thẳng, nên bệnh nhân nữ tiểu đường tăng khả năng nhiễm toan ceton. 3. Sau khi mang thai 4 tháng, do hệ số lọc đường glucose của tiểu cầu thận vượt quá hệ số hấp thụ lại của đường glucose của ống thận nhỏ, làm cho ngưỡng đường glucose của phụ nữ tiểu đường mang thai hạ thấp, tức là hàm lượng đường thải qua nước tiểu tăng thêm. Trong giai đoạn cuối mang thai, có thể xảy ra đái đường glut, do vậy trong thời gian mang thai thì hàm lượng đường trong nước tiểu không phản ánh trung thực, hàm lượng đường trong máu là cao hay thấp. Điều này cần được tính toán khi chẩn đoán tiểu đường trong thời kỳ mang thai. Trước khi kết luận đường niệu dương tính, cần cân nhắc cẩn thận, nói chung là phải xét nghiệm thêm ngưỡng đường glucose, gọi tắt là phương pháp ORTT, để hỗ trợ chẩn đoán. Làm cho biến chứng mạch máu tiến triển tăng lên. 242. Bệnh tiểu đường ảnh hưởng ra sao đối với thai nhi? Sau khi nữ bệnh nhân tiểu đường mang thai, đưa đến tình trạng trao đổi chất trong cơ thể người mẹ không bình thường, sẽ ảnh hưởng đến sự phát dục của thai nhi, chủ yếu biểu hiện ở các mặt như sau. 1. Tỷ lệ thai nhi bị tử vong trong thời kỳ mang thai tăng cao và thường xảy ra vào tuần thứ 36 trong thời kỳ mang thai. 2. Tỷ lệ tử vong của trẻ sơ sinh tăng cao. Thông thường trẻ sơ sinh bị chết do triệu chứng tổng hợp tắc nghẽn hô hấp, viết tắt là RDS. Thông thường xảy ra trong vòng 24 giờ sau khi bé chào đời. Ở bệnh nhân tiểu đường, tỷ lệ trẻ sơ sinh chết chiếm 23 đến 27%, so với sản phụ không bị tiểu đường thì tỷ lệ này cao gấp 5 đến 6 lần. Ngoài ra, do đường huyết trong cơ thể ba mẹ cao và insulin trong máu trẻ sơ sinh cao, không thể nhanh chóng hạ thấp nên trẻ sơ sinh rất dễ bị tụt đường huyết. Cần phải đặc biệt coi trọng vấn đề này. 3. Ở bệnh nhân nữ tiểu đường, tỷ lệ thai nhi to tương đối cao. Do bà mẹ bị bệnh tiểu đường nên insulin của bà mẹ không thể đi qua đến nhau thai. Đường huyết cao của bà mẹ thường kích thích vào tế bào của thai nhi, gây tăng sinh phi đại, giải phóng ra nhiều insulin, thúc đẩy tổng hợp mỡ và protein, làm cho thai nhi quá lớn. Ngoài ra còn giảm thiểu hoạt chất bề mặt gây ra bệnh màng trong suốt, biểu hiện bằng triệu chứng ngạt thở. 4. Tỷ lệ thai nhi dị dạng cao gấp 2 đến 3 lần phụ sản bình thường. Biểu hiện dị dạng ở não, tim, xương, ruột, dạ dày, thận, phổi. Có thể liên quan đến vấn đề thiếu oxy, nếu bà mẹ uống thuốc hạ đường huyết cũng ảnh hưởng tới sự phát triển của thai nhi. Những loại thuốc như D860 rất hay gây ra thai nhi dị dạng, do vậy thai phụ tiểu đường nên chữa trị bằng insulin. 243. Phụ nữ mắc bệnh tiểu đường làm như thế nào để phòng tránh ảnh hưởng xấu của bệnh tiểu đường đối với chữa đẻ? 1. Nếu chị em mắc bệnh tiểu đường ở mức nhẹ, không có triệu chứng bệnh tật kèm theo rõ rệt, bệnh tình tiểu đường được khống chế tốt, thì nói chung có thể chữa đẻ, nhưng cần đặc biệt chú ý khâu giữ gìn sức khỏe và chữa bệnh trong thời gian chữa đẻ. 2. Nếu chị em tiểu đường mức nặng và có nhiều chứng bệnh kèm theo mà mang thai sinh đẻ, hãy tiên liệu trước tỷ lệ thai nhi dị dạng và tử vong rất cao. Nên nói chung, các chị em này không nên chữa đẻ. Nếu bệnh tình tiểu đường nặng, sớm mắc các bệnh chứng kèm theo, tuổi đời phát bệnh còn ít, thời gian mang bệnh dài,
Biến chứng nhiều do rất dễ xảy ra thai nhi dị dạng và tử vong, làm cho bệnh tiểu đường và các chứng bệnh kèm theo đều nặng thêm. Ví dụ bệnh thận, bệnh võng mạc đều diễn biến hết sức nguy hiểm. Tóm lại, việc chữa đẻ của các bệnh nhân dạng này không hứa hẹn điều gì tốt đẹp, tốt nhất là không nên chữa đẻ. Tuy nhiên, theo đà phát triển của nền y học, người ta ngày càng ngăn chặn một cách hiệu quả ảnh hưởng xấu qua lại giữa bệnh tiểu đường và thai nghén sinh đẻ. Nếu nữ bệnh nhân tiểu đường thực hiện sinh đẻ có kế hoạch, sau khi mang thai từ 2 tháng trở lên, tích cực khống chế bệnh tiểu đường, giữ mức đường máu ổn định bình thường để tránh xảy ra tụt đường huyết. Ngoài ra, khống chế tốt đường huyết tránh để xảy ra nhiễm độc toan xê-tôn, làm ảnh hưởng đến thai nhi và bệnh tình thì việc chữa đẻ vẫn có thể diễn ra thuận lợi. 3. Khi có dự định chữa đẻ thì chị em bị bệnh tiểu đường cần phối hợp với bác sĩ, nhận định phân tích tình hình để đưa ra quyết định chính xác. Nếu bệnh tiểu đường nặng thì dự báo đứa trẻ và bản thân sản phụ sau này không có gì tốt đẹp. Nói chung nên quyết định không chữa đẻ. Ví dụ biến chứng võng mạc của chị em tiểu đường có chữa đẻ và không chữa đẻ đều khác nhau. Nếu chữa đẻ, khả năng bị mù lòa sẽ rất cao do biến chứng đáy mắt xuất huyết, cũng dễ gây ra để nhau thai bong tách sớm. Đối với nữ bệnh nhân tiểu đường bị thêm thận thì đứa trẻ sẽ phát triển chậm trong tử cung, sau khi sinh ra thì tỷ lệ tử vong rất cao. Nếu may mắn sống sót thì cơ thể và trí tuệ của đứa trẻ phát triển không bình thường. Nhiều tài liệu cho biết tỷ lệ trẻ em tiểu đường khi chữa đẻ nước ối quá nhiều và huyết áp cao hơn gấp nhiều lần so với sản phụ khỏe mạnh. Nếu như nữ bệnh nhân tiểu đường mang thai thì việc kiểm tra theo dõi định kỳ là hết sức quan trọng. 244. Bố trí ăn uống ra sao đối với phụ nữ tiểu đường mang thai? Trong thời kỳ mang thai, nữ bệnh nhân tiểu đường cần phải khống chế ăn uống, nhưng không nên khống chế tổng nhiệt lượng quá thấp. Vì người bệnh thường xuyên cảm thấy đói nên bố trí ăn thành nhiều bữa, mỗi bữa một ít. Nói chung, mỗi ngày nên ăn từ 5 đến 6 bữa trước khi đi ngủ, ăn thêm một bữa. Nhiệt lượng cần cung cấp mỗi ngày tính trên 1 kg trọng lượng cơ thể là 164 đến 167 kJ, tức 35 đến 40 kcal. Protein mỗi ngày tính theo 1 kg trọng lượng cơ thể là 1,5 đến 2 g, hoặc là nhiệt lượng từ protein chiếm 20% trong tổng nhiệt lượng, carbon hydrate chiếm 50% tổng nhiệt lượng. Từ đó tính ra mỗi ngày không dưới 250 g. Đánh giá chung mức độ thỏa đáng là bệnh nhân không xảy ra tụt đường huyết hoặc ketone body do đói. Đồng thời đảm bảo cân nặng cơ thể trong thời gian mang thai không tăng quá 10 đến 12 kg là được. 245. Phụ nữ tiểu đường mang thai cần chú ý những vấn đề gì trong chữa trị? Về mặt chữa trị, chị em tiểu đường mang thai cần chú ý mấy vấn đề sau đây. 1. Thời kỳ đầu mang thai, tốt nhất không nên uống thuốc hạ đường huyết vì loại thuốc sulfonylurea rất dễ thấm qua đẩy nhau thai, gây ra tình trạng thai nhi tụt đường huyết dẫn đến tử vong. Một số thuốc hạ đường huyết dạng này còn có thể gây ra thai nhi dị dạng, cho nên không nên sử dụng thuốc hạ đường huyết dạng sulfonylurea. Còn loại thuốc hạ đường huyết dạng biwanidix thì có thể gây ra nhiễm độc axit lactic nên không thích hợp sử dụng trong thời gian thai nghén. 2. Nếu như đơn thuần dựa vào ăn uống không đủ sức để khống chế bệnh tình, không đạt được các tiêu chí khống chế trong thời gian mang thai, tức là đường huyết khi bụng đói là 5,23 mmol trên lít, tức 105 mg%. Sau khi ăn là 6,66 mmol trên lít, tức 120 mg%, thì phải chữa trị bằng insulin, làm cho bệnh tình ổn định, phòng tránh xảy ra tình trạng thai quá to hoặc thai chết lưu. Thời gian đầu mang thai, do nhau thai tiết ra nhiều hormone khối kháng với insulin, làm cho độ nhạy cảm của thai phụ đối với insulin hạ thấp. Cho nên, liều lượng insulin phải tăng từ 1/2 đến 2/3, mỗi ngày dùng thuốc không dưới 2 lần. Mỗi ngày kiểm tra đường huyết 4 lần, vào lúc 6 giờ sáng, 11 giờ trưa, 4 giờ chiều và 10 giờ đêm. Trong thời gian mang thai, khống chế chỉ số sử dụng insulin là 1. Đường huyết khi bụng đói không quá 0,55 mmol trên lít, tức 100 mg%. 2. Không xảy ra tụt đường huyết nhiễm toan xê-tôn. 3. Đường niệu không tăng thêm 1 cọng. Lượng đường niệu thải ra trong 24 giờ nằm ở mức dưới 10% so với lượng hấp thụ carbon hydrate, tức là vào khoảng 15 g. 4. Perfuri hemoglobin nhỏ hơn 70 mg trên lít. 3. Trong thời gian mang thai, mọi nhu cầu của thai nhi và mọi tiêu hao của cơ thể mẹ đều do người mẹ hấp thụ, cho nên không được khống chế ăn uống quá nghiêm ngặt. Theo như mức đã trình bày ở đoạn trên là vừa. Bệnh nhân tiểu đường khi mang thai, nên việc sinh nở của sản phụ tiểu đường không thể tiến hành theo cách thông thường như sản phụ khỏe mạnh. Khi sản phụ tiểu đường sinh đẻ, cần chú ý mấy vấn đề sau. 1. Trước hết, phải chọn thời gian cho thích hợp. Do kinh nguyệt của nữ bệnh nhân tiểu đường thường xuyên không điều hòa, không theo quy luật, do đó việc tính toán trước thời gian sinh con là khó khăn. Xác định thời điểm mang thai cũng thường không chính xác.
Nếu như đẻ sớm nhiều quá thì thai nhi chưa phát dục hết mức, dễ xảy ra đẻ non thai chết. Nếu đẻ muộn quá thì dễ xảy ra thai chết trong tử cung. Nói chung, từ tuần thứ 34 mang thai trở đi nên chú ý theo dõi giám hộ chặt chẽ công năng của nhau thai và tình hình phát triển của thai nhi. Cố gắng cho đẻ vào tuần thứ 38 là hợp lý nhất. 2. Cứ cách 1 đến 3 ngày kiểm tra một lần. Estrogen trong nước tiểu, viết tắt là E3. Estrogen là nguồn gốc từ tuyến thượng thận của thai nhi. Thai nhi của phụ nữ mắc bệnh tiểu đường thường có trọng lượng lớn, nên hàm lượng estrogen của thai phụ thường tương đối cao. Lượng estrogen đo được trong vòng 24 giờ thường vượt quá 20mg là thích hợp. Nếu lượng estrogen trong 24 giờ mà nằm trong khoảng 10 đến 20g thì phải tiến hành giám hộ. Nếu dưới 10mg thì phải cho ra thai hoặc là liên tục theo dõi estrogen nước tiểu trong trạng thái động. Nếu phát hiện thấy nó tụt nhanh từ 35 đến 50% trở lên, chứng tỏ rằng công năng để nhau thai không tốt. 3. Hàng ngày theo dõi tình hình sức khỏe của nhau thai. Sử dụng phương pháp siêu âm B để kiểm tra thai động, ngôi thai, tim thai, tuổi thai và mức độ nước ối. Thai phụ có thể tự mình theo dõi ghi lại số lần thai, đồng thời trong tình trạng bình thường, mỗi giờ thai động 3 lần trở lên. Nếu thai động dưới mức mỗi giờ 3 lần, nghi ngờ tình hình thai nhi không tốt. Nhờ bác sĩ kiểm tra nhịp tim thai nhi sau khi thai động. Nếu sau mỗi lần thai động mà nhịp tim thai tăng nhanh, mỗi phút đạt 5 lần, chứng tỏ thai nhi bình thường. Nếu không được như thế thì nên nghĩ đến khả năng xấu, thai chết trong tử cung. Khi cần thiết thì tiến hành thí nghiệm kích thích thúc đẻ, còn gọi là thí nghiệm gây sốc co bóp tử cung. Cách làm cụ thể là pha 0,5 đơn vị hormone thúc đẻ vào 250ml dung dịch muối đường rồi truyền nhỏ giọt vào tĩnh mạch. Nếu trong vòng 10 phút tử cung co bóp 3 lần, đồng thời nhịp tim thai nhi nhanh lên, sau khi tử cung ngừng co bóp 30 giây, nhịp tim thai nhi trở lại bình thường, chứng tỏ tình trạng thai nhi tốt. Nhưng như các chỉ tiêu quan sát trên đây thể hiện không bình thường, chứng tỏ hiện tượng thai nhi xấu, nên xem xét khả năng ngừng mang thai. Vấn đề thứ hai là chọn phương thức đẻ thích hợp, nói chung nên chọn phương thức đẻ tự nhiên qua âm đạo. Nhưng dự kiến thai nhi có thể gặp nguy hiểm, hoặc sức rặn đẻ của sản phụ yếu, hoặc trong lần đẻ trước đó đã đẻ mổ, thì nên xem xét khả năng đẻ mổ. 247. Sau khi đẻ, phụ nữ tiểu đường cần chú ý những vấn đề gì? Sau khi sinh nở, ngoài những vấn đề cần chú ý như các sản phụ nói chung, thì sản phụ tiểu đường còn bị tác động bởi các biến đổi sinh lý trong cơ thể sau khi sinh đẻ đối với việc chữa trị tiểu đường. Trước hết, sau khi sinh xong, thì nhau thai sẽ tự đẩy ra khỏi cơ thể các hormone kháng insulin. Do nhau thai tiết ra không còn nữa, nên sau khi đẻ phải nhanh chóng điều chỉnh lượng insulin. Nếu không, người bệnh có thể ngất xỉu do tụt đường huyết. Sau khi sản phụ tiểu đường đẻ xong, thì cần đo kiểm theo dõi hàm lượng đường trong nước tiểu và trong máu, kịp thời điều chỉnh liều lượng insulin. Ngoài ra, khá nhiều bệnh nhân trước khi đẻ sử dụng insulin, nhưng sau khi đẻ không cần sử dụng insulin nữa, mà chỉ cần dựa vào khống chế ăn uống và uống thuốc hạ đường huyết là có thể đạt được kết quả chữa trị tốt. 248. Chăm sóc trẻ sơ sinh của sản phụ mắc bệnh tiểu đường như thế nào? Dù trẻ sơ sinh của sản phụ tiểu đường đẻ đủ tháng hay thiếu tháng, cân nặng bao nhiêu, đều phải dành cho bé chế độ chăm sóc đặc biệt. 1. Chú ý giữ nhiệt và cho trẻ xở oxy, đề phòng trẻ sơ sinh bị tụt đường huyết. Nên sau khi ra đời 1 giờ, phải cho trẻ uống dăm giọt nước đường gluco 5%, sau 1 đến 2 giờ có thể cho thêm vài ml nước đường. Sau đó cứ cách 1 giờ cho uống 15 đến 30 ml nước đường 5%. Sau khi bé ra chào đời 24 giờ thì theo lệ thường cứ cách 3 đến 4 giờ cho ăn 1 lần sữa. Nếu xác định bé bị tụt đường huyết thì cứ 2 giờ cho 1 lần nước đường gluco 10%, tính theo trọng lượng cơ thể. Mỗi ký trọng lượng cho 5 ml, cho uống liên tục trong 3 ngày. 2. Trẻ sơ sinh của sản phụ tiểu đường thường hay mắc các chứng bệnh kèm theo như thai nhi quá to, bệnh máu chứa hàm lượng cho lecithin cao, bệnh huyết hồng cầu tăng cao, bệnh độ đông dính của máu tăng cao, bệnh máu chứa hàm lượng canxi thấp, bệnh màng albumin trong suốt, bệnh ngạt thở tổng hợp, bệnh dị dạng bẩm sinh. Đối với các trẻ sơ sinh này, cần tăng cường hỗ